Chào các bạn, hôm nay Phượng tiếp tục chia sẻ với các bạn cách làm snack khoai tây. Nó có độ giòn nhưng nó xốp, nó không bị cứng và nó có cái độ phồng nhất định. Và cái món này thì trẻ nhỏ rất là thích ăn. Làm hoàn toàn bằng nguyên liệu tự nhiên nên các mẹ yên tâm cho sức khỏe của trẻ. Và sau đây mời các bạn cùng xem cách làm. Để làm cái snack khoai tây thì mình chọn những cái củ khoai tây nó còn tươi một tí. Mình bóp vào nó còn cứng cứng á, thì mình làm nó sẽ có cái độ giòn và ngon hơn. Và ba cái củ khoai tây này của mình á, là khoảng 500g, và mình dùng cái con dao bào á. Nếu mà có cái bàn bào mà đặt xuống mà cầm cái củ khoai bào lên á thì cái loại đó mình bào sẽ đều hơn. Còn đây mình dùng bằng dao bào á, mình bào bằng tay này á, thủ công này thì nó sẽ chậm hơn và cái độ nó không có đều bằng. Các bạn có điều kiện thì mua cái bàn bào á, mình bào nó sẽ nhanh chóng và tiện lợi hơn nhé. Mình sẽ bào những cái lát mỏng mỏng như vậy nè, nó càng mỏng thì chiên càng nhanh. Bào xong mình ngâm trong cái nước bình thường này nè. Nước này nước bình thường thôi. Nước bình thường mình ngâm khoảng là 15 phút để cho cái tinh bột khoai tây á, nó ra hết. Này, cái nước đục đục đó các bạn thấy nè, đó là cái tinh bột khoai tây á. Vì mình không có ngâm trong đá luôn ngay lúc này, vì ngâm trong đá thì nó sẽ cầm cái tinh bột lại và cái tinh bột nó sẽ không ra hết. Thì khi mình chiên nó trong dầu á, thì cái tinh bột nó sẽ chuyển thành đường thì nó sẽ bị cháy. Và thứ hai nữa là cái màu nó lại đậm và nó không có sáng màu. Nó ngâm xong 15 phút là mình vớt ra nè, vớt ra và rửa thật sạch lại với nhiều nước luôn. Thứ nhất là giảm đi cái vị chát của khoai tây. Khi mình ăn vào một cái củ nguyên á, mình cảm nhận được cái vị hơi chát đó. Và thứ hai nữa là mình sẽ loại bỏ bớt cái phần tinh bột đi. Và để giúp cho cái khoai tây này nó giòn và nó có cái độ xốp mềm thì mình cho thêm là 2 thìa cà phê Sigo bắp vào đây. Sigo bắp thì khi mình ăn vào nó có cái vị ngọt ngọt, hơi chua chua thôi, và có vị hơi mặn, và giúp cho cái khoai tây này nó tạo độ trơn, khi mình chiên nó không bị dính nữa, nó giòn xốp và chiên không bị dính nữa. Và cho thêm 2 thìa cà phê muối vào đây để tạo cái vị cho khoai tây nó đậm đà hơn. Tiếp theo mình cho đá vào và ngâm với đá càng nhiều thì càng tốt nhé. Đá nhiều không sao hết á. Mình ngâm 15 phút để cho cái khoai tây này nó ngấm muối này, nó ngấm cái siro bắp á, thì nó có vị mặn mặn. Cái siro bắp thì nó giúp cho cái khoai tây của mình nó có độ giòn xốp, nó giữ cái độ ẩm cho khoai tây á. Còn mình cho đá vào thì giúp cho cái khoai tây này sau khi chiên nó giòn hơn á. Để tăng thêm cái vị đậm đà thì mình dùng thêm một ít rong biển. Rong biển thì mua cái loại đừng có cay á. Cay thì trẻ nhỏ ăn khó lắm. Em mình mua cái loại này nó không có cay nè. Cái này thì nếu mình dùng khoảng 1 lá là được, nhưng mà 1 lá thì ít quá mình không có xay được. Có thể là cho thêm một ít hạt nêm nữa. Các bạn nào mà có cái bột tôm nướng á, mình cho vào đây á thì mình lắc trong cái khoai tây nó ăn nó đậm đà lắm. Nhưng đây mình không có bột tôm nướng, mình chỉ cho cái gói hạt nêm mì hoặc là hạt nêm cháo á. Cái hạt nêm bình thường này thôi, nó có vị mặn mặn chua chua nè. Còn các bạn không thích thì các bạn cứ chiên bình thường như vậy thì ăn nó cũng có giòn, và trong cái khoai tây nó cũng có cái vị muối mặn mặn hơi ngọt rồi của siro bắp á. Khoai tây đã ngâm trong muối, siro bắp và đá được 15 phút thì mình vớt ra và để ráo nước. Để ráo nước một tí thì mình sẽ cho cái khăn giấy này thấm sạch nước luôn, để mình chiên nó có độ giòn hơn á.
khoai tây mình vớt ra để ráo khoảng vài phút rồi nè. Giờ mình cho qua cái lớp khăn giấy thì mua cái loại mịn mịn mà dày á. Các bạn có thể dùng khăn vải bình thường cũng được, miễn sao mà sử dụng cái khăn nào mà để hút nước nó dễ hơn á, loại khăn cô tông hút nước nó dễ nhanh hơn á thì càng tốt. Rồi mình đè thêm một mặt khăn giấy bên trên nữa để cho nó nhanh ngấm á. Mình đè như vậy xong là mình lấy ra mình chiên luôn à, nó không có cần đợi chờ gì hết á. Đó, như vậy là mình cho vô rổ mình mang đi chiên là được rồi đó. Cho dầu thật là nóng luôn, cho dầu sôi quanh lửa và thật là nóng luôn thì mình mới cho cái khoai vào mình chiên. Và ở đây mình không có nhiệt kế để đo cái dầu nên mình chỉ mở cái lửa tối đa luôn. Mình mở cái lửa tối đa và khi mình cho khoai vào xong bắt đầu mình mới giảm lửa lại. Đó, cái khoai tây mình nghe sột sệt rồi nè. Đó, như vậy là nó giòn rồi đó, nó trắng trắng gì yên tâm đi. Một lúc nữa mình bớt ra xong để nguội nè, cho nó thấm dầu, cái màu nó vàng nó lên đẹp hơn á. Bây giờ thì chưa thấy đẹp đâu. Còn cái khoai tây mà chiên bình thường nó vẫn giòn nhá, không có sigo bắp cũng được. Nhưng có sigo bắp nè, mình bẻ thử nè. Đó, các bạn thấy không? Mới chiên xong đáng lẽ nó có độ mềm nhưng cái này nó giòn xốp nè. Bẻ thêm cái nè. Đó, nó giòn nó xốp ghê không? Nó giòn nó xốp, lát nữa màu đậm đẹp hơn nhé. Mình cho cái sigo bắp vào á, nó giữ ẩm cho cái khoai tây mình á, nó giòn nó xốp và nó có cái độ phồng lên nè. Đây, các bạn thấy những cái hạt chấm chấm này không? Phồng lên những cái bong bóng á. Đó. Đó, các bạn cũng dễ làm đúng không các bạn? Các bạn hãy tự tay chăm sóc cho con yêu của mình bằng những cái miếng snack khoai tây. Tuy các bạn làm nó không có đẹp mắt bằng người ta bán nhưng mà các bạn luôn lúc nào cũng yên tâm hơn và cũng để kết nối tình cảm gia đình giữa mẹ và con để cái tình cảm thêm thấm thiết hơn. Vào những dịp cuối tuần hay là ngày nghỉ hay những cái dịp mà các bạn rảnh rỗi thì các bạn hãy làm và bảo quản trong keo lọ hoặc túi ni lông và mình sử dụng dần để cho trẻ ăn rất là tốt và mình yên tâm sức khỏe nữa. Khi mình mua thì nó đẹp hơn nhưng mà mình không có yên tâm, không biết vì người ta làm như thế nào. Các mẹ nào mà đang băn khoăn với cách làm snack khoai tây thì hãy làm thử cách làm của mình. Đó, làm xong rồi đó các bạn. Làm cái này mình tự làm á, mình thấy ăn ngon lắm. Nhưng mà mình nhìn thì đây thì các bạn thấy thì nó không có đẹp như là khi mà mình mua thì người ta làm, người ta có cái sự đầu tư hơn thì tất nhiên nó phải đẹp hơn. Mấy bé mà nhà có bé thì thích ăn lắm. Nó tiếp tục mình sẽ cho rong biển vô. Rồi các bạn làm khéo hơn mình thì nó sẽ có cái lắc đẹp hơn, cái rong biển này bấm đều. Ở đây mình lắc đại đại nè, cho vào túi ni lông lắc đại đại như vậy, lát nó ra thì cũng ăn hết. Nó xong rồi đó các bạn. Nó như vậy là có món snack khoai tây cho trẻ đó. Mình ăn vào có vị thơm thơm của rong biển và có vị chua chua, hơi mặn mặn, hơi mặn thôi chứ không mặn lắm nữa. Và ăn nó giòn, nó xốp nữa, nó thơm lắm. Và trong video tiếp theo thì mình tiếp tục chia sẻ đến các bạn là 3 cách làm snack khoai tây nữa và
rất đơn giản và cực kỳ hơn cách làm này của mình rất là nhiều. Và để mà xem cái video tiếp theo dễ dàng hơn thì các bạn nhấn nút đăng ký kênh bên dưới video nhé, để khi mình đăng video mới thì các bạn là người đầu tiên nhận được thông báo. Cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo. Sức khỏe tâm sinh, kênh chia sẻ kiến thức về sức khỏe và thực phẩm, chia sẻ những thông tin hữu ích nhất cho cuộc sống. Hãy cùng chúng tôi chia sẻ nội dung này vì cộng đồng. Hãy đăng ký kênh để đón nhận được những thông tin hữu ích nhất.